Vui chơi tạo cơ hội hoàn hảo để làm giàu ngôn ngữ của trẻ. Khi chơi, trẻ em cảm thấy an toàn và thư giãn, trẻ sẽ cởi mở và sẵn sàng để học hỏi, khám phá những gì đang xảy ra xung quanh. Khi đó, trẻ sẽ cảm nhận được ngôn ngữ và sự tương tác với mọi người. Điều này thúc đẩy việc học của trẻ. When we talk about learning through play, it is all about engaging your students and giving them opportunities to express themselves and to have their voice and their opinions heard. So one of the simplest ways to do that, and this is really a key skill for playful teachers, is to ask the right questions. So with that, I mean questions that provoke thinking and reasoning. For example, what would be a good solution for this problem and why? Làm thế nào để chúng ta có thể đặt ra những câu hỏi, kích thích sự trao đổi, giúp trẻ tự tin thể hiện bản thân, cách chúng ta tương tác với lời phản hồi của trẻ ra sao, để trẻ có thể cởi mở, chia sẻ và tiếp tục sáng tạo. Children that are curious about something, they want to learn about something. Now what we see in class is that often we ask a lot of questions that are related to knowledge. We are actually, as teachers, checking whether children know the answers about knowledge that they need to learn. That is fine, but mostly these questions are not open-ended questions. When we ask open questions, we also stimulate the curiosity of children. Điều ta cần làm là tạo ra một môi trường để trẻ được nói chuyện, có nhiều cơ hội để giao tiếp với những người khác, sự tương tác với tinh thần, tôn trọng giữa trẻ em và người lớn, giúp trẻ phát triển ngôn ngữ và nâng cao vốn từ vựng cũng như cách nói của mình. Xuất phát từ cái việc là tôi mong muốn mang đến những cái tiết học có hứng thú và các bạn ấy được làm những cái gì các bạn mong muốn. Chính vì thế mà tôi đã suy nghĩ và sử dụng cái phương pháp đặt câu hỏi với học sinh của mình. Học thông qua chơi, cẩm nang hoạt động giáo dục dành cho giáo viên và phụ huynh có con ở bậc tiểu học. Cô Nga chào cả lớp. Chúng con chào cô ạ. Cô cảm ơn các bạn. Cô mời các bạn ngồi xuống. Bạn nào có thể nhắc giúp cô quy ước lớp học ạ? Cô mời con. Thưa cô là mình ngồi ngay ngắn ạ, được phù hợp. Mình sẽ sử dụng âm lượng phù hợp. Ở tiết mỹ thuật còn có một quy ước gì nữa? Cô mời Minh An. Con thưa cô là không cháu biết. Sau phần cùng nhắc lại các nguyên tắc lớp học, cô giáo bắt đầu giới thiệu vào bài học hôm nay bằng cách đặt các câu hỏi. Ai nhắc lại giúp cô? Buổi học trước mình đã làm gì? Nào, cô mời Phát. Cô là sao có nhiều lá đây ạ? Rồi lát nữa cô sẽ giải thích cho con câu hỏi này. Tuy nhiên chúng ta trở lại với câu Cô hỏi không của bỏ cô qua Nga câu nhé. hỏi chưa đúng thời điểm của em học sinh này. Tiếp trước mình đã in lá. Cô quay trở lại với câu hỏi của bạn Gia Phát là tại sao lại có nhiều lá như vậy? Các bạn thử nghĩ xem nào. Tại sao nào? Cô ghi nhận các câu trả lời của các con và kết nối chúng tới bài học hôm nay. Cô làm gần để cho các bạn lấy nhanh hơn. Đấy là một ý kiến rất là thú vị. Vậy thì các bạn đoán xem hôm nay mình sẽ học gì nào? Dùng cái lá để vẽ trong bức tranh. Cô đưa thêm ra các câu hỏi tiếp nối có tính gợi ý để các con suy nghĩ và đưa ra câu trả lời. Cái phương pháp đặt câu hỏi này thì các người giáo viên, người không đơn thuần là một người mang kiến thức đến cho các bạn mà gợi mở trong các bạn ý để các bạn ấy có nhu cầu để tìm kiếm về kiến thức, hoặc các bạn có nhu cầu trải nghiệm, các bạn ấy có nhu cầu thậm chí là sửa sai, hoàn thiện bản thân mình. Và cái phương pháp này cũng giúp các bạn ấy, cho các bạn ấy có cơ hội được bộc lộ cái cảm xúc của mình, chia sẻ những cái mong muốn của các bạn ấy. Bây giờ các bạn có muốn tự mình nhặt cho mình một chiếc lá mình yêu thích nhất không? Có. Nào. Với mục tiêu bài học là các bạn có thể vẽ lá cây bằng việc quan sát trên thực tế chiếc lá. Cô yêu cầu các bạn vừa nhặt vừa nghĩ câu trả lời cho các câu hỏi. Lá tên là gì? Lá có những phần nào? Lá có hình dạng gì? Lá có màu gì? Cô không hỏi từng câu mà nêu luôn cả 4 câu hỏi trước khi hoạt động, là cách để giúp các bạn dễ dàng hơn khi vừa quan sát lá, vừa tìm câu trả lời. Các bạn quan sát thật kỹ chiếc lá của mình nào. Ai sẵn sàng chia sẻ với cô và cả lớp nào?
Thưa cô là lá của con nó màu xanh là cây đậm và nó có hình dạng gần giống với hình trái. Nó có những đã gần và Rồi, cô cảm ơn con. Con có biết đấy là lá cây gì không nhỉ? gần với lá cây sen nhưng con cũng không biết. Gần với lá cây sen. Cái lá này nó có màu xanh, Có dạng bầu dục, có cuống, có gân và có thân lá, đúng không nhỉ? If we look at the example that we've seen here, I think the teacher makes a very good first step by asking open-ended questions. So this already engages the students and it allows them to start thinking about the leaves. But still, it's mostly a teacher-directed activity because the questions tell the students what to look for. It talks about the parts, about the shape, the color. So if you want to take this to the next level, you could consider asking questions like what do you see when you see this leaf? What does this look like? Or you can ask, what else can you say about this leaf? So with these questions, the students, they really need to come up with traits like shape and color themselves. And they will most likely come up with a bunch of different answers too, that you may not even have considered as a teacher. Thế Minh Thảo có biết đây là chiếc lá của cây gì không? Có ai có thể bổ sung giúp Minh Thảo được không? Cô mời con. cô lá cây. Đây là lá cây rồi nhưng cô đang hỏi tên. Quan sát chúng ta có thể thấy không chỉ tìm ra những cách hiệu quả để đưa ra câu hỏi, cô giáo còn rất quan tâm đến việc tương tác với các câu trả lời của các học sinh. Kỹ chiếc lá đúng không ạ? Chiếc Cô lá này thường có đưa dạng người gì về ạ? phía trước, thể hiện thái độ tập trung và đang lắng nghe câu trả lời của các bạn. Cô thường xuyên có tín hiệu khen ngợi câu trả lời của các bạn. Cô có thêm một cái lá nữa. Hai cái lá này có giống nhau không ạ? Chính những điều này khiến các em học sinh cảm thấy hứng thú với việc tìm hiểu bài học và sẵn sàng chia sẻ với cô nhiều hơn. Cái lá này màu vàng còn lá này màu xanh. Thế vì sao cùng là một cây là cây bàng mà lá này vàng còn lá này lại xanh ạ? Thưa cô là cây là non, cây là già. Một cái thì lá đang non, một cái thì lá đã già. Cô Nga tổng kết lại nhá. Lá thì có nhiều loại. Tôi rất là ngạc nhiên khi mà tôi sử dụng các cái câu hỏi này. Thì các bạn lúc đầu các bạn ấy hơi chững lại. Sau khi các bạn có thời gian để suy nghĩ về cái câu hỏi đấy thì các bạn không chỉ thể hiện cái kiến thức mình có mà các bạn còn thể hiện luôn cái cảm xúc của mình. Và kết thúc buổi học thì có những bạn là đến ôm tôi và bảo là con rất là thích, con rất là vui với bài học hôm nay. Con thấy rất vui ạ. Con mệt nhưng rất vui ạ. Con thấy rất là độc đáo ạ. Nếu con đặt câu hỏi cho cô giáo thì con sẽ đặt là nếu các cô biết đây là lá gì con đang vẽ. Có cái lá nào to bằng cái cây không? Con nghĩ là chắc là không đâu. Nếu nó to thì nó chỉ to bằng nửa thân cây thôi ạ. With questions like these in your lessons, your students, they get to learn and interact with each other, and they can find meaning in what they are doing and what they are learning about. And they get to consider and reconsider what they say and what they hear. So that is iteration. And their minds, they are actively engaged on the topic at hand. Một số lưu ý khi tương tác với trẻ trong kỹ thuật hỏi hay, hỏi đúng. Chúng ta không nên đặt những câu hỏi này vì chúng không dẫn đến bất kỳ sự tương tác nào. Chỉ đơn giản là trẻ được yêu cầu gọi tên một đồ vật hoặc chỉ ra đồ vật đó. Chúng ta nên cố gắng đặt ra những câu hỏi mở để trẻ đưa ra câu trả lời. Nên tránh những câu hỏi lặp lại kiến thức và giới hạn chỉ có một câu trả lời. Đây là câu hỏi giúp kích thích trí tưởng tượng của trẻ. Nó sẽ giúp trẻ biểu đạt ý kiến và suy nghĩ của mình, phát triển những câu chuyện và sáng tạo. Khi bạn đặt câu hỏi, bạn cũng cần lắng nghe, thể hiện sự quan tâm thực sự đến những gì trẻ nói. Cho trẻ đủ thời gian để suy nghĩ và đưa ra câu trả lời. Chúng ta có thể diễn đạt lại những gì trẻ nói thành những câu hoàn chỉnh và đặt ra những câu hỏi mở rộng, tiếp nối và cho trẻ thời gian để trả lời. Với cách tương tác như trên, chúng ta đã phản ứng với nội dung mà trẻ nói và làm phong phú nội dung đó bằng cách sử dụng ngôn từ chính xác và phong phú. Hãy đặt những câu hỏi kích thích tư duy,
tại sao và như thế nào nhiều hơn. Working with questions and open-ended questions is not about how many. It's about the quality of the questions. Do they stimulate thinking? Please avoid a bombardment of questions because sometimes children feel overwhelmed by the number of questions that they get from their teacher. Bây giờ các bạn đã sẵn sàng tâm thế để thực hành chưa ạ? Khi đến từng nhóm hướng dẫn các em vẽ, cô giáo tiếp tục đặt ra những câu hỏi gợi mở để tạo sự tương tác với các bạn. Các vẽ sẽ đưa nó về một dạng hình chữ nhật trước. Bắt đầu bằng một hình chữ nhật, con vẽ hình chữ nhật bên cạnh. Cô có phải như này rất tốt, cô Hà khen. Cô còn liên tục đưa ra các tín hiệu khen ngợi, chú ý tương tác và giao tiếp với toàn bộ các em học sinh. Lúc đấy cô vừa giảng xong cũng thế là kiểu in đấy đúng không? Các bạn nhớ viết tên mình và tên lớp nhá. Mình cứ tự tin lên. Nào, đặt bút vẽ một cái hình tròn xem. Rất tốt. Wow, bạn trai vậy thì là có nhiều màu thích thế nhỉ? Con ấn tượng nhất là khi mình vẽ và tô màu lá. Nếu để học những cái lớp này thì con sẽ thích, rất thích. Không phải vẽ là theo cách con mà cách khác cả. Bởi vì rất là thú vị ạ. Sự tương tác với tinh thần tôn trọng giữa trẻ em và người lớn giúp trẻ phát triển ngôn ngữ và nâng cao vốn từ vựng cũng như cách nói của mình. Nó giúp xây dựng sự tự tin về khả năng tương tác và giao tiếp bằng ngôn ngữ của trẻ. Những câu hỏi hay sẽ kích thích tư duy phản biện, giải quyết vấn đề và các kỹ năng nhận thức khác. Sự tương tác với tinh thần tôn trọng giúp trẻ cảm thấy mình được lắng nghe. Từ đó, trẻ sẽ cởi mở, sẵn sàng chia sẻ và xây dựng sự tin tưởng với những người xung quanh. Một kỹ năng quan trọng để trẻ tạo dựng các mối quan hệ tích cực khi trưởng thành. Cái điều này mang đến cho tôi rất nhiều giá trị. Trước hết là tôi nhận ra rằng là một đứa trẻ nó được sống đúng là một đứa trẻ. Và khi như thế thì bản thân một đứa trẻ nó có cơ hội để tự mình đào sâu kiến thức, tự mình tìm hiểu về kiến thức. Nó cũng có cơ hội nói lên cái suy nghĩ của mình, nó bộc lộ đúng cái cảm xúc của bản thân. Mà điều quan trọng là cách mà cô giáo tương tác với câu trả lời của học sinh. Cô đón nhận câu trả lời đó như thế nào, cô phản hồi về câu trả lời đó như thế nào thì sẽ khiến cho các em học sinh ấy có thể là tiếp tục hào hứng với cái phần tiếp theo của nội dung bài học. Kỹ thuật đặt câu hỏi không chỉ áp dụng với những bạn học sinh tiểu học mà hoàn toàn có thể áp dụng với những bạn ở lứa tuổi mầm non khi giáo viên quan sát trẻ để từ đó đưa ra những câu hỏi kích thích sự trao đổi và tương tác với các em thì học sinh sẽ tham gia vào tiết học một cách hào hứng và tích cực. And don't forget, the right question is only the facilitator. It's really the answers that the students come up with that matter and that make the learning interesting and unique. So make sure that the answers are being heard and that they are listened to and that they are used in the whole process of the class. Một lớp học tốt là lớp học mà học sinh giơ tay không phải chỉ để trả lời câu hỏi mà là để đặt câu hỏi. Học thông qua chơi, cẩm nang hoạt động giáo dục dành cho giáo viên và phụ huynh có con ở bậc tiểu học.